Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Mở đầu trailer tập 58, sau màn combat đầy gây cấn với Cửu Đầu Sư Tử và Thạch Hạo, đám người kia cuối cùng cũng bỏ chạy. Lúc này, Vân Hy mới tiến đến muốn lấy lại pháp khí thần linh trong tay Thạch Hạo. Tiếc là tên vô sỉ này đâu dễ dàng nôn ra. Lúc này, một tên tóc vàng thiên tài mạnh nhất của bộ tộc Kim Sĩ Đại Băng có chút quan hệ thân thiết với Vân Hy, đi đến muốn đòi lại đồ vật giúp Vân Hy. Tuy nhiên, Vân Hy thẳng thừng cự tuyệt hắn, nàng không muốn có bất cứ dây dưa gì với anh em nhà này. Sau một hồi lâu, huynh trưởng của tên tóc vàng đến tự xưng là vị hôn phu của Vân Hy. Đáng tiếc, nàng chẳng thêm đoái hoài gì đến hắn. Đại Hồng Điểu ngứa mồm không ngừng khiêu khích cà khịa tên kia, nó một mực khẳng định Vân Hy chính là tẩu tẩu của nó. Lúc này, thân thể hắn khuếch tán ra một luồng đáng sợ gợn sóng, ép thẳng tới Đại Hồng Điểu. Hiển nhiên, hắn không phục Thạch Hạo, mang theo một luồng sát khí. Đại Hồng Điểu khó thở, thực lực của nó bây giờ đích xác rất khó cùng thuần huyết sinh linh bên trong người nổi bật so sánh. Chính là bên cạnh Cửu Đầu Sư Tử cũng một trận giật mình, cảm thấy áp lực. Thạch Hạo cười lạnh một tiếng, dám ở trước mặt hắn động thủ, vọng động hắn bên này người, đây là một loại khiêu khích, hắn sẽ không bỏ mặc kệ. Lúc này, huynh trưởng của hắn Kim Vân Đẳng rốt cuộc chuyển động, toàn thân bao phủ một tầng kim sắc vầng sáng, giống như một vòng phát sáng thái dương. Chính là sợi tóc màu vàng óng đều nhiễm lên một tầng thánh khiết hào quang. Vân Hy đành phải đứng xa giảng hòa, mấy thiếu niên này thật sự manh động ha. Cuối cùng cả đám rời đi, điểm đến là Dược Đô. Trước đó, Thạch Hạo đối với mấy cái này đều không biết, xuất hiện đang nghe bọn hắn nói tới, đúng là nghe cảm thấy rất hứng thú, quyết định liền đi nơi đó, đổi lấy có đủ nhiều linh dược để cho mình tấn cấp. Tại đây mấy ngày vỏn vệ, Thạch Hạo cùng cả đám đã thu được kha khá dược liệu chân quý, dĩ nhiên là hắn cũng tốn kém không ít rồi. Nhưng mà xung quanh lúc này sầm lên một tin đồn, Bất Lão Sơn biết tin hậu nhân của mình bị ức hiếp đã xuất hiện, khiến tất mọi người thảo luận sôi nổi. Sau khi Bất Lão Sơn đưa ra pháp chỉ truyền xuống hiệu lệnh, bốn người khác nói cho Thạch Hạo rằng nhanh chóng tới yết kiến. Thạch Hạo tính tới tính lui, cuối cùng dẫn theo Đại Hồng Điểu đến tổ địa hỏa quốc bái sư. Đại Hồng Điểu đầu xui xẻo lại ấp ủ một niềm mơ ước, mang theo hy vọng sáng ngời, nó được đưa tới tổ địa hỏa quốc. Khi nhìn thấy tế linh đại nhân kia thì chuẩn bị xoay người chạy trốn. Kết quả khi Hỏa Linh Nhi chưa kịp rời đi thì đã nghe thấy tiếng kêu la thảm thiết của nó. Tuy nhiên, bọn họ cũng không quay đầu lại. Thạch Hạo tin rằng với da mặt dày như Đại Hồng Điểu, chắc chắn tế linh sẽ phải thu nhận nó làm đồ đệ thôi. Tiếp theo, Thạch Hạo xoay người về phía đám người Cửu Đầu Sư Tử, Hỏa Nha khuyên tất cả nên trở về. Hiện tại, hoang vực chuẩn bị loạn rồi, cất bước bên ngoài rất nguy hiểm. Kéo dài đã nhiều ngày mà Tiểu Thạch vẫn chưa thấy đâu cả. Người của Bất Lão Sơn nắm trong tay tờ pháp chỉ màu vàng tức giận. Việc này đã tạo nên làn sóng không hề nhỏ. Chẳng lẽ muốn tỏ rõ thái độ ư? Muốn nhằm tới Tiểu Thạch, muốn trừng phạt hắn? Trong mấy ngày này, tại Dược Đô, thu hoạch của Thạch Hạo cực kỳ phong phú. Các đại giáo tay to mặt lớn đều rủ nhau đến chào hỏi. Tất cả đều không phải tay không mà đến, một số người còn mang theo cả linh dược mà tới. Sau vài ngày khi đã thu hoạch được kha khá đồ tốt, đang chuẩn bị rời đi thì Vân Hy xuất hiện. Thạch Hạo cho rằng nàng muốn đi theo hắn nên không ngừng chọc ghẹo sẽ vác nàng về thôn. Vân Hy vinh khuôn mặt xinh đẹp của mình lên, ánh mắt che giấu một tia xem thường, tâm thì kích động muốn đánh hắn một trận. Nàng âm thầm thề rằng một ngày nào đó nhất định phải thu thập tên bắt con này mới được. Đang chơi hoa ghẹo nguyệt thì hắn bị Hỏa Linh Nhi bắt tại trận. Cần gì phiền phức như vậy, cứ đem nàng đi lập gia thất là xong. Ta có một cái tộc huynh tướng mạo phi phàm, chính là tuyệt phối. Hảo Linh Nhi mở miệng. Mấy người còn lại hai mắt nhìn nhau, đều cho rằng không nên gây nội chiến ở đây, nhưng lại không tiện khuyên ngăn. Hơn nữa lại cảm thấy có một chút âm mưu mùi vị ở đây. Đến đây thì cũng hết tập 58 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.